Tàu hũ ki mình ghim mình chiên nước mắm nè các bạn. Đó, tàu hũ ki tươi ha. Mình sẽ cho vào đây một ít mè rang nữa nha các bạn, cho nó thơm và nó bắt hơn ha. Đó. Rất là hấp dẫn luôn các bạn ơi. Cái này thì các bạn ăn rất là ngon ha. Ở ngoài thì nó cái gì tàu hũ ki của mình thì nó hơi giòn giòn ha, béo béo. Còn nước mắm với lại đường thì nó hơi mặn mặn ngọt ngọt, ăn rất là bắt luôn các bạn. Và các bạn muốn biết mình làm như thế nào thì mời tất cả các bạn sẽ vô bếp làm cùng mình nha. Mời các bạn. Hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn cái món là tàu hũ ki tươi ha. Mình sẽ chiên nước mắm nha các bạn. Thì mình sẽ có một miếng tàu hũ ki tươi nè. Đó. Mình sẽ sử dụng một miếng tàu hũ ki tươi nè. Mình sử dụng chỉ một người ăn thôi, mình sử dụng một miếng này là nhiều rồi đó các bạn. Cái này thì của mình khoảng 100g. Còn đây là 1/3 muỗng cà phê gia vị, thì mình sẽ có 1/3 muỗng cà phê bột ngọt nha các bạn. 1 muỗng cà phê đường ha. Xin lỗi các bạn, 1 muỗng canh đường. Ở đây là hành bô rô là mình đã băm nhuyễn sẵn rồi nè các bạn. Mình sẽ sử dụng một ít ha. Ở đây là 1 muỗng nước mắm chai nha các bạn. Đó. Rồi tiếp theo đó thì mình sẽ sử dụng dầu nè. Mình sẽ sử dụng dầu nành. Mình để mình chiên cái tàu hũ của mình ha. Rồi bây giờ mời các bạn sẽ vô bếp làm cùng mình nha. Rồi bây giờ trước tiên mình sẽ đi cắt cái phần tàu hũ ki này ra nha các bạn. Thì các bạn cứ cắt nó ra cho vừa cái miếng ăn ha. Giờ mình sẽ cắt nó ra như thế này trước. Nè, các bạn có thể cắt nó nhỏ như thế này ha, hoặc để nó dài luôn cũng được. Còn hoặc là ấy thì các bạn sẽ cắt nhỏ nó ra như thế này cũng được nè ha các bạn. Các bạn cắt như thế này thì cho hết cái phần tàu hũ ki tươi của mình nha. Rồi bây giờ mình đã cắt xong nó rồi nè các bạn ha. Bây giờ bắt đầu mình sẽ đem đi chiên nha. Mình cắt xong từ cái miếng nhỏ nhỏ rồi nè, vừa ăn như thế này. Bắt đầu mình sẽ đem chiên nha các bạn. Sẽ bắt cái chảo lên trên bếp nha các bạn. Bắt cái chảo lên trên bếp để cho cái chảo mình nó nóng ha, thì mình sẽ cho dầu vô. Rồi bây giờ cái chảo mình nó nóng rồi đó các bạn, mình sẽ cho dầu vô ha. Các bạn cho dầu hơi nhiều xíu ha, để mình chiên cái phần tàu hũ ki á, nó sẽ dễ hơn ha. Các bạn đợi dầu cho nóng nha. Các bạn thấy không? Dầu của mình giờ nó đã nóng rồi nè. Cái chảo của mình nó nóng thì các bạn để dầu vô nó rất là mau nóng. Giờ nó đã lên. Tìm mình sẽ cho tàu hũ ki vô ha. Các bạn cứ thế mà mình cho từ từ vô các bạn. Cho lần lượt kêu, khi nào mình chiên hết thì thôi ha. Các bạn để như thế này ha, các bạn để lửa lớn á thì mình chiên nó rất là mau nha các bạn. Các bạn bây giờ nó đã, dầu của mình nó đã thiệt là nóng rồi ha. Nó các bạn thấy nó vàng rồi nè. Đó. Nếu mà các bạn thấy dầu của mình nó nóng thiệt nóng rồi, các bạn nhận bớt lửa lại nha. Các bạn đừng có để lửa lớn quá. Các bạn để lửa lớn quá thì mình chiên cái miếng tàu hũ ki của mình nó rất là mau khét. Nè các bạn, chiên nó vàng như thế này là được rồi nè các bạn. Đó. Nó vàng như thế này thì các bạn cứ gấp hết ra. Các bạn gấp ra, các bạn để ngoài cái miếng giấy thấm dầu các bạn, cho nó rút bớt dầu mỡ đi ha. Gian mà mình đợi mình chiên cái phần tàu hũ ki của mình nó vàng hết ha. Bây giờ mình sẽ pha cái phần nước sốt này nha các bạn. Đó. Mình sẽ cho vô đây. Các bạn
pha cho tỷ lệ 1:1 nha. Đó, 1 muỗng đường. Hai muỗng đường đó các bạn. 2 muỗng đường thì mình sẽ lấy 2 muỗng nước mắm nha. Muỗng canh mình nha các bạn. 2 muỗng nước mắm này là nước mắm chai ha. Và đây là 1/3 muỗng cà phê bột ngọt. Đó. Thì các bạn quậy cho nó tan cái hỗn hợp này ra ha. Một lát nữa mình sẽ chiên nữa các bạn. Thì mình đã chiên cái phần tàu hũ ki tươi của mình xong rồi nè các bạn. Các bạn thấy cái màu nó rất là vàng ha, rất là đẹp luôn. Cái phần này thì các bạn mà muốn mình chiên mà nó giòn lâu á thì các bạn sử dụng tàu hũ ki khô ha. Còn cái này mình sử dụng tàu hũ ki tươi nè, cho nên các bạn chiên rồi các bạn làm thì lúc mà còn nóng thì ăn rất là ngon. Nhưng mà các bạn để lâu á thì nó sẽ hơi mềm nha các bạn, nó sẽ mềm lại chứ nó không có còn cái độ giòn nữa. Cái sử dụng cái chảo hồi nãy mình chiên cái phần tàu hũ cái đó ha, thì các bạn chắc bớt dầu nó ra đi, các bạn chừa lại một ít ha, để lại mình phi cái phần hành bao rô các bạn cho nó thơm ha. Đó, các bạn phi hành cho nó thơm ha, thì các bạn để cái phần hỗn hợp mà mình làm hồi nãy các bạn, mình sẽ cho nó vô đây. Các bạn để cho nó kẹo bớt lại ha, cho nó sánh lại các bạn, cho nó ra cái màu cánh gián ha, thì mình sẽ để cái phần tàu hũ ki của mình vô. Vậy là nó được vậy là được rồi nè nghe các bạn. Giờ mình sẽ cho cái này vô đây. Thì các bạn cứ xào như thế này ha, cho đến khi nào mà nó rút hết cái phần nước sốt này của mình vô đây. Bây giờ mình nêm thử coi nó vừa ăn chưa nghe các bạn. Nếu mình đó, cái phần gia vị của mình gì thì mình đã vừa. Còn gia vị của các bạn như thế nào thì các bạn có thể gia giảm gia vị theo tùy ý của mỗi gia đình hay các bạn. Đó. Đó, bây giờ thì cái phần món tàu hũ ki á, mình chiên nước mắm thì nó cũng đã hoàn thành rồi đó các bạn. Giờ mình sẽ tắt bếp ha. Đó. Giờ món tàu hũ ki mình ghim nước mắm giờ thì nó đã hoàn thành. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình. Chào các bạn và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo ha. Bạn thấy rất là hấp dẫn ha.